Nếu bạn chuẩn bị đi nghỉ dài ngày thì chiếc bình nước vinh dự 10 lít này thật sự là giải pháp đáng tin cậy. Dù có đi chơi nửa tháng, bạn cũng sẽ yên tâm vì mèo cưng vẫn luôn có đủ nước sạch để uống. Nguyên lý hoạt động của nó thì cực kỳ đơn giản. Van nước sử dụng cơ chế lò xo kết hợp trọng lực, nhờ đó mà bát nước luôn đầy, không lo cạn. Mèo uống tới đâu, nước sẽ chảy ra tới đó. Nước không hề tuần hoàn ngược trở lại, giúp nước trong bình luôn giữ được độ tinh khiết. Toàn bộ bình được làm từ nhựa phương pháp cao cấp, có nắp đậy chắc chắn và chống bụi rất hiệu quả. Quan trọng nhất là không cần dùng điện, nên đi xa cũng không phải lo mất điện. Vì thế, trước kỳ nghỉ tới, hãy chuẩn bị sẵn cho nhà bạn một chiếc máy uống nước cho thú cưng.